Hệ thống thông báo, lần đầu nhận được biến thể virus zombie nối thịt. Hình thái sức mạnh, sơ cấp. Điểm virus nhận được, 500. Hệ thống thông báo, mở khóa thiên phú của virus quân vương, tiêm nhiễm virus. Nốt trừng hoàn tất. Hệ thống thông báo, đã nốt trừng dị thể hiếm. Zombie nối thịt dạng sức mạnh giai đoạn 1. Toàn bộ năng lực virus hắc quang được cường hóa mạnh. Hệ thống thông báo, phân giải nhận được nối thịt. Hình thái sức mạnh, năng lực, búa tạ. Đúng là tiến hóa vượt bậc. Búa tạ. Cảm nhận được luồng sức mạnh khủng khiếp. Tiếc là giờ không có gì để thử tay cả. Phải rồi, đây mới là thu hoạch lớn nhất hôm nay. Lọi núi thịt. Lọi núi thịt, nguyên liệu cực hiếm, có thể dùng để chế tạo trang bị. Nếu tìm được cách kiểm soát, thậm chí có thể dùng nó xây một bức tường máu thịt phát triển vô hạn. Hay là cho nó ăn thêm chút gì đó, nuôi thêm một con nối thịt nữa ra thử City nhỉ. Trần Bạch, giới thiệu chút. Đây là Lục Ly. Chào anh. Lục Ly à, tôi biết cô. Nhà báo có tiếng ở Giang Thành, cũng là hacker mạng khá nổi. Người lén chụp tôi ở bệnh viện, là cô đúng không? Vâng, là tôi. Cảm ơn anh cứu tôi 2 lần rồi. Tiện tay thôi. Lúc này tôi xử con nối thịt cô có quay lại không? Xin lỗi, đây là bệnh nghề nghiệp, tôi có thể xóa. Cứ giữ đi đừng đăng, tôi có việc cần dùng. Được. Vị Trần Bạch đây. Tư lệnh Hoàng của phân khu chúng tôi muốn cậu khai báo toàn bộ tình hình của bản thân và những gì cậu biết cho quân đội. Tư lệnh Hoàng à, Hoàng Hưng Sở. Cái tên khó quên thật. Sau khi thí luyện bắt đầu, lão lôi kéo đám người thức tỉnh yếu thế, lợi dụng như chó lợn. Ban đầu còn lấy đại nghĩa quốc gia ra an ủi, sau thì mặc sức đánh chửi sỉ nhục. Mình cũng là một trong số đó. Bán mạng mà đến bữa ăn no cũng không có. Nực cười nhất là bất cứ ai định chuồn đi đều bị lão gán tội phản quốc rồi truy sát. Em mình phải rời Giang Thành. Ba chủ Tống, tôi có cần đi khai báo không? Tất nhiên là không rồi, tôi còn chưa biết gì sắc. Vậy thì... Hiểu rồi, để tôi giải quyết. Trần tiên sinh, ba chủ Tống, tôi mong hai vị hiểu rõ nghĩa vụ của công dân Long Quốc. Triệu Đoan, bớt giọng quan liêu với tôi đi. Một đại đội trưởng quen như anh chưa đủ tuổi đâu. Anh về nói với Hoàng Hưng Sở. Có vấn đề gì, bảo lão tự mình đến gặp tôi. Tôi... Đại đội trưởng Triệu, đám người cách ly bên kia đang làm loạn, anh xem xử lý thế nào? Người cách ly? Có ai tên là Lưu Phong không? Có không? Có, hắn ta quậy hàng nhất đây. Đại đội trưởng Triệu, tôi muốn gặp Lưu Phong này. Đưa hắn qua đây. Rõ. Đại đội trưởng Triệu tìm tôi, có phải bố tôi gọi cho ngài không? Bố tôi là Lưu Hoàn Nông, phó viện trưởng bệnh viện số 1 đó. Là tôi tìm cậu. Tiêm nhiễm virus, chủng loại zombie. Có người nhờ tôi nhắn cậu một câu. Cậu là... Tô Tâm tối qua nói với tôi, vì chuyện cậu đẩy cô ấy cho zombie. Cô ấy muốn cậu chết. Sao cậu biết được? Hắn không thể nào còn sống. Mọi người lùi lại. Hắn sắp biến thành zombie rồi. Mày mới biến thành zombie ấy. Mày dám chơi tao à? Đúng, thằng danh con này dám chơi tao. Tô Tâm khó chơi thế, sao có thể với mày? Với mày? Thấy chưa, hắn biến hình thật rồi kìa. Chịu chết đi. Cái gì? Không tệ, uy lực mạnh hơn mình tưởng chút. Một đấm. Siêu nhân, Siemena. Đi thôi bà chủ Tống, di thể hiện cũng tạm được. Về tôi có thể cho dì biết vài thông tin. Sau này cứ gọi tôi là Tử Quỳnh là được. Chị Tống cũng ok. Tại sao? Tôi thấy làm đối tác của cậu không hời lắm. Bây giờ muốn đi theo cậu, liệu có còn kịp không? Vậy thì phải xem giá trị và biểu hiện của cô thế nào đã. Đúng giờ ghê. Tôi mời Trần tiên sinh về nhà dùng bữa nhé. Trước khi về đến nhà thì đừng làm phiền tôi. Vâng. Đến giờ mở quà rồi. Xem phần thưởng hạ gục núi thì có gì ngon không nào. Mở tối đồ. Lại có hẳn 2 quyển sách kỹ năng. Xem ra vận may của mình cũng không tệ. Cuồng bạo khát máu, tất cả chỉ số cộng 30. Duy trì 10 phút. Thời gian hồi chiêu, 1 ngày. Trong thời gian hồi, tất cả chỉ số giảm 50%. Thứ này đối với mình đúng là lợi bất cập hại. Tăng trưởng cơ bắp, khối lượng cơ bắp tăng mạnh. Hiệu quả tăng trưởng sức mạnh thể chất gấp đôi. Cái này cũng không ổn.
Theo mình biết, đời trước ai dùng cái này đều biến thành quái vật cơ bắp, độ linh hoạt giảm đáng kể. Tuy với mình thì vô dụng, nhưng ở giai đoạn đầu thí luyện, hai cuốn sách kỹ năng này giá trị rất cao. Dù là dùng để xây dựng thế lực hay thu phục lòng người, đều rất ổn. Nói đến xây dựng thế lực, cũng đến lúc bắt đầu bày binh bố trận rồi. Phần thưởng tiêu diệt núi thịt có 6 xu vàng, vừa đủ để lập một nhóm chat. Mình có thể thông qua nhóm chat này tập hợp những người tiên phong, giúp họ xây dựng nền tảng vững chắc trước thí luyện. Đời trước các phe phái cuối thí luyện cực kỳ phức tạp. Mối quan hệ xây dựng từ đầu thí luyện có vai trò vô cùng quan trọng. Bạn đang tạo nhóm chat số 001, vui lòng đặt tên, hủy đặt tên. Thông báo, bạn đã tạo nhóm chat số 001. Hello Si, ta sẽ tái thiết Bạch Đế Thành của ta và biến nó thành thần quốc. Còn ngươi sẽ trở thành con chó hèn mọn nhất dưới chân ta. Thí luyện vũ trụ, hơn 90% dân số sẽ biến thành quái vật, số còn lại trở thành người tiên hòa có thiên phú. Súng ống và phần lớn thiết bị điện tử sẽ vô dụng. Những gì tôi có thể nói chỉ có vậy. Bấy nhiêu chắc đủ để cô ứng phó và chiếm tiên câu rồi nhỉ? Không đủ. Trần Bạch, chúng ta nói thẳng nhé. Làm thế nào mới có thể thành người của cậu? Một là năng lực, tôi không cần phế vật. Hai là trung thành. Trung thành tuyệt đối như chó với chủ. Trung thành, tôi có thể. Còn về năng lực, tôi nghĩ mình chắc chắn đạt chuẩn. Quyền lực, tiền bạc, địa vị, ở Giang Thành không ai sánh bằng tôi. Luật lệ và giá trị sau khi thí luyện giáng xuống sẽ hoàn toàn mới. Quyền lực, địa vị, tiền bạc hiện tại của cô, ngoài việc khiến chuyện nô dịch cô thêm phần hấp dẫn, thì chẳng có giá trị gì sất. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, nữ hoàng và công chúa một thời của Giang Thành. Dắt nữ hoàng cao cao tại thượng về nhà, chắc hẳn là điều các vị hằng ao ước trước thí luyện nhỉ. Làm chó săn cho cậu và làm đồ chơi cho kẻ khác có gì khác nhau? Một sân khấu để cô thể hiện thực lực, và một người chủ không vì dè chừng mà hạn chế cô, vì tôi sẽ luôn mạnh hơn cô và ở trên cô. Tôi biết rõ nếu còn do dự sẽ bỏ lỡ cơ hội rất quan trọng. Nếu đã như vậy, tôi nguyện trung thành với ngài, chủ nhân. Phải nói là danh tiếng và địa vị của cô khiến giá trị tinh thần cô mang lại rất cao. Thật sự là phấn khích. Để tôi xem thêm sức hút của bản thân cô nào. Ngoài ra, tôi còn vài việc cần giao cô đi làm. Tống tổng có tin nhắn. Sương Nhi, bảo Lục Ly gửi video của Trần Bạch cho cô, rồi đưa cô ấy về nhà nhé. Mấy ngày nay cổ bị dọa nhiều quá, cần nghỉ ngơi cho lại sức. Sau đó, cô tìm người giữ cho bài đăng của Trần Bạch, luôn ở vị trí dễ thấy trên các diễn đàn lớn. Tiêu đề bài đăng của cậu ta là gửi những người tiên phong. ID đăng bài là người tiên phong Bạch Đế. Lục Ly, Tống tổng bảo cô gửi video của Trần Bạch cho tôi, rồi đưa cô về nhà nghỉ ngơi. Về nhà? Không có việc gì cần tôi giúp sao? Tống tổng nói cô mấy ngày nay bị kinh sợ nhiều, muốn cô về nhà nghỉ ngơi cho tốt, bình tĩnh lại. Được rồi lãnh tiểu thư, mặc dù hôm nay Si chết dưới tay Sambi, nhưng nói thật, cú sốc lần này hình như cũng không mạnh bằng lần đầu thấy Sambi. Cũng không biết là do lòng tôi đã chấp nhận việc có thể chết dưới tay Sambi, hay là do sự mạnh mẽ của Trần Bạch tiên sinh khiến người ta an tâm. Cô có điện thoại. Tống ca. Hello, mẹ. Chị Sương nói mẹ bảo con về nhà. Có chuyện gì vậy à? Là tôi, Trần Bạch. Trần Bạch, sao điện thoại mẹ tôi lại ở chỗ cậu? Mẹ tôi đâu? Vừa làm việc vừa ăn, không rảnh nói chuyện. Cô về giờ nói, chuyện rất quan trọng. Thôi được, còn cậu nữa Trần Bạch, ở nhà đợi tôi nhắn cho cậu bao nhiêu tin mà không thèm trả lời. Tắt máy rồi. Trần Bạch đáng ghét, sớm muộn cậu cũng sẽ quỳ dưới váy lự của bồn cô nương. Chủ nhân, có thể bảo vệ cả con gái tôi không? Năng lực nó không đủ, tính tình lại bị cô nương chiều hư rồi. Nhưng nếu cô đủ cố gắng, tôi có thể đảm bảo khi thí luyện giáng xuống, khả năng cao nó sẽ không thành quái vật. Cảm ơn chủ nhân. Chúng ta đi đâu vậy? Mẹ không phải bị Trần Bạch lừa rồi chứ? Chuyện vô lý như vậy mẹ cũng tin. Tối qua ta cản con không cho tìm Trần Bạch là vì chuyện này đó. Xuống xe rồi không được nói gì, ngoan ngoãn đừng xem là được.
Trần tiên sinh, hôm qua tôi đã đi khắp thành phố, những nơi có lời đồn về zombie và quái vật. Cuối cùng chỉ tìm được chỗ này. Nơi này vốn là một sòng bạc ngầm, nhưng giờ nhà cái và con bạc bên trong đều biến thành zombie rồi. Số lượng khoảng 160, không phát hiện loại zombie đặc biệt như núi thịt. Lò mổ zombie? Không thể nào. Bệnh viện là do ở trong nhà, núi thịt là do cực kỳ khó giết. Còn nơi này hẻo lánh, có chuyện gì xảy ra cũng khó bị người ta nhớ đến và lan truyền. Cô đã đến tất cả những nơi có lời đồn về zombie và quái vật, nhưng chỉ có ở đây là có. Vâng, xem ra vẫn còn kẻ đang thu thập zombie. Nơi hắn ta ém zombie, chắc là lò mổ zombie rồi. Quân đội cũng chỉ dám chứa chấp vài chục con zombie thôi. Kẻ muốn thu thập toàn bộ zombie và quái vật này là một dũng sĩ tò mò, hay là một người tiên phong biết chút tình hình đây? Thật đáng mong đợi. Mở cửa đi, chuẩn bị chiến đấu. Quái vật. Để tôi làm mẫu trước. Đây là gì vậy? Ghê quá. Hấp thụ virus. Hệ thống thông báo, tiêu diệt zombie vượt quá 300. Chúc mừng nhận được danh hiệu. Hệ thống thông báo, thợ săn zombie, em. Tất cả chỉ số cộng 5. Sát thương lên zombie, tăng 5%. Hệ thống thông báo, đã thu thập 500 mẫu virus thợ săn zombie. Có thể vào mục thiên phú, virus zombie. Dùng điểm virus, đổi lấy công thức huyết thanh virus zombie. Công thức huyết thanh, virus zombie. Đây là thứ tốt đấy. Người tiền hóa đã thức tỉnh thiên phú cũng sẽ bị virus zombie làm phiền. Dù sao thiên phú miễn nhiễm virus và thể chất siêu cường bất chấp virus, không phải ai cũng có. Tống Tử Quỳnh gọi mọi người vào. Những điều tôi nói trước khi đi, mọi người còn nhớ chứ? Nhớ. Dùng vũ khí lạnh chiến đấu với zombie sẽ giảm đáng kể xác suất biến thành quái vật khi thí luyện giáng xuống. Giết zombie tay không mà không bị thương thì chắc chắn sẽ không biến thành quái vật. Tốt, để tôi xem thực lực của các người. Mỗi người một con, ai lên trước? Tôi. Vậy con này cho cô. Tốc độ nhanh, ra tay rất gọn chuẩn. Đến tôi. Sức yếu, không hạ gục ngay được, nhưng phải bồi thêm hơn chục nhát mới xong. Tô Tâm. Nguy hiểm thật. Bồi thêm nhát nữa. Sức quá yếu, bị zombie vật ngã, nhưng nhờ hiểu rõ cấu tạo cơ thể người nên phản sát được. Tạm chấp nhận. Tống ca, chỉ còn cô thôi. Con không làm được. Không làm được. Chưa đánh đã tẻ ra quần. Thất bại. Tử Quỳnh, qua đây. Đến ngay. Lệnh Sương đã đi hết những nơi có lời đồn về zombie và quái vật, đều không thu được gì. Chuyện này không bình thường, cô đi điều tra cho rõ. Vâng. Trần Bạch, Tống ca nó quá tệ rồi. Nhất là Tống ca. Tôi không có thời gian từ từ huấn luyện họ đâu. Cô tự sắp xếp cho họ luyện tập đi. Nhưng không có năng lực loại bỏ virus của ngài. Cái này cho cô. Công thức huyết thành virus zombie. Tốt, các bước phức tạp quá. Cô cũng có thể đặt nguyên liệu lên công thức để tự động tạo ra. Đây mới là điểm quý giá của công thức chế tạo dược phẩm. Cảm ơn sự tin tưởng của ngài. Tôi nhất định sẽ cố hết sức hoàn thành nhiệm vụ ngài giao và bảo quản công thức thật tốt. Cô đi làm việc đi. Mọi người đưa tôi về. Vâng, tôi sẽ bảo Sương Nhi đưa ngài về ngay. Bài đăng của mình chắc cũng có nhiều người thấy rồi. Không biết có người tiên phong nào lên là không? Bài kiến Bạch Đế, Thanh Đế quý vị. Nghe nói anh giải quyết được thắc mắc của tôi. Tôi có bài toán cao cấp, không biết anh có ok không? Chào người tiên phong. Tôi là kẻ bò trườn. Toàn thứ gì đâu không? Đại ca, em biết thật mà, em chính là người tiên phong. Đại ca, anh biết những gì vậy? Đại ca, sao không trả lời? Tin nhắn riêng của em anh thấy chưa? Xem ra không phải toàn đám tấu hài, cũng có chút thu hoạch. Thiên phú của cậu thuộc loại nào? Đại ca cuối cùng cũng trả lời em. Thiên phú của em là điều khiển tinh thần các Messi đó. Trên bảng điều khiển mà người tiên phong mở khóa sớm, cậu tìm mục liên lạc, tìm nhóm chat số 001. Một số thứ cơ bản tôi đã ghi rõ trong tài liệu nhóm chat rồi. Xem xong có thắc mắc gì thì tìm tôi. Hàn Tiếu. Có thật nè. Để em đổi tên nhóm cái đã. Phải rồi Bạch Đế, em kéo người vào được không? Cậu muốn kéo ai? Bên dưới còn có người tên Thủy Xuyên A Còng Anh kìa. Thấy anh không trả lời nên tìm em nhắn riêng. Hắn hỏi em biết những gì mà em có biết gì đâu. Thế là hắn bơ em luôn. Thủy Xuyên, người tiên phong. Thủy Xuyên, chắc là hắn rồi.
Người tiến hóa hàng đầu. Cường giả cấp đế quân được mệnh danh là thủy quân. Được. Nếu cậu để ý thấy có người tiên phong nào khác, cứ mời hết vào. Thế lực lại mạnh thêm rồi. Lục Ly phải không? Điều tra về việc thu thập zombie có kết quả rồi. Là thế lực của thành chủ Giang Thành đang làm những việc này. Họ đưa toàn bộ zombie thu thập được đến bãi cần tế Nam Mang Khải, gần cảng Giang Thành. Tôi cử người thử lấy thêm thông tin. Bây giờ là giờ hẹn gặp mặt, nhưng họ đều không quay lại. Tôi nghĩ không cần phải đợi nữa. Sao vậy? Cô, tôi bị phát hiện rồi. Bạch Đế, tôi vừa vào nhóm xem tài liệu của ngài. Thu hoạch được nhiều lắm, nhưng tôi vẫn còn chỗ chưa hiểu. Mô tả thiên phú của tôi hơi khó hiểu. Ngài xem giúp tôi được không? Gửi qua đây đi. Âm mộc chi thể, ACAC. Âm mộc là gỗ chi âm. Sinh cờ bất tận không ngừng. Âm hồn nhập thể, miền đất tĩnh hằng. Kích hoạt mộc chi thể, giảm một tinh thần. Kích hoạt âm chi hồn, giảm một thể chất. Quả nhiên là cấp ACAC. Cái giá để kích hoạt năng lực hơi lớn. Người thường chỉ số ban đầu trung bình chỉ có 3 đến 5 điểm. Đúng vậy, nên tôi vẫn đang phân vân. Nếu tinh thần của cô không dưới 3 thì tiêu hao tinh thần để kích hoạt một chi thể. Đạo lý rất đơn giản, thể chất mới là nền tảng. Đừng làm pháo thủy tinh. Tôi có 5 tinh thần. Cảm ơn Bạch Đế. Chủ nhân, đi gấp vậy, có chuyện gì? Lục Ly điều tra được thông tin đám zombie bị thu thập đều bị đưa đến bãi cần tên Nam Mang Khải. Nhưng Lục Ly bị bắt rồi. Đối phương yêu cầu tôi đến đàm phán. Đối phương liên lạc với cô. Lục Ly khai cô ra rồi à? Chủ nhân, Lục Ly là do tôi đào tạo. Tôi rất chắc chắn nó sẽ không phản bội. Hơn nữa lần này nó chỉ ở hậu phương chỉ huy. Vấn đề chắc là ở đám người nó cử đi điều tra. Nếu đã vậy, tôi sẽ cứu nó về. Cảm ơn chủ nhân. Lục Ly tiểu thư, cô hơi không biết điều rồi đấy. Tôi không động đến cô là nề mặt Tống Tử Quỳnh. Sau khi hắn đến nếu chọn quy thuận, cô sẽ là thuộc hạ của tôi. Nếu không quy thuận, cả hai cô đều sẽ là đồ chơi của tôi. Vô sỉ. Nào, tôi mời cô thêm ly nữa. Phun lung tung nữa là không được đâu nha. Rượu mời không uống, rượu phạt không dễ nuốt đâu. Đúng là chả có phong độ gì. Có lẽ người ta không thích uống rượu thì sao? Gã này ngồi đó từ lúc nào vậy? Đói rồi à? Miếng bít tết này tôi thử rồi, cũng không tệ. Cậu là... Tôi đến đón cô ấy về nhà. Tống Tử Quỳnh cử cậu đến à? Không. Có thể tiếp cận đến mức này mà tôi không phát hiện. Cậu chắc chắn cũng là người tiên phong. Cảm ơn. Đi đi, Tử Quỳnh đang đợi cô ở xe ngoài kia. Xem ra Tống Tử Quỳnh đã là người của cậu rồi. Đúng vậy. Thú vị thật. Nữ hoàng Giang Thành chắc không dễ khuất phục vậy đâu nhỉ. Cậu chắc hẳn có nhiều thủ đoạn hay ho lắm. Chúng ta có thể giao lưu chút. Tôi rất hứng thú với mấy thứ này. Trong 3 thế lực lớn của Giang Thành, tôi đã thuần phục thành chủ. Cậu thuần phục nữ hoàng. Hiện giờ chỉ còn lại tư lệnh thôi. Đến phò tá tôi trở thành vua của Giang Thành đi. Chúng tôi có thể cho cậu làm tâm phúc. Nào, cạn ly. Tôi từ chối. Cậu nói gì? Không sợ nói cho cậu biết, tôi là thiên phú cấp AC. Đây là cấp cao nhất đấy. Hay là cậu cũng thích uống rượu phạt? Trước khi đến đây tôi đã xem xét xung quanh rồi. Cậu không chỉ thu thập zombie mà còn dùng người sống để tạo ra zombie. Thứ như cậu có được năng lực mạnh mẽ chỉ có hại chứ không có lợi. Tốt nhất là chết sớm đi cho rồi. Hơn nữa, cậu không xứng để tôi phò tá. Vì thiên phú của tôi là cấp 3 AC. Thiên phú của tôi tên là sát lục tinh tiến. Có thể truyền một phần thuộc tính của mục tiêu bị tiêu diệt vĩnh viễn sang bản thân mình. Có thể tăng trưởng vô hạn. Năng lực đỉnh cao vô địch như vậy mà chỉ là cấp AC thôi sao? Của cậu là 3 AC. Chẳng lẽ sắp thành thần tại chỗ rồi à? Cũng cần vậy, nhưng không thể nói cho cậu biết. Lại là thiên phú thuần chiến đấu tăng trưởng vô hạn. Còn cái vuốt kia chắc là trang bị. Thằng nhóc ngông cuồng. Hy vọng sau khi chết thuộc tính cậu tăng cho tôi. Đừng làm tôi quá thất vọng.
Ra là cậu thuộc loại thiên phú biến hình. Cũng có chút thú vị đấy. Nhưng lực vẫn chưa đủ đô đâu. Là kỹ năng. Xem ra hắn ta thực ra chưa nói hết năng lực của mình. Đi chết đi. Lèo vô. Chết tiệt. Nữa đi. Cậu còn được không đấy, nhóc? Sao tôi thấy cậu đuối sức rồi thì phải. Cậu không phải thiên phú 3 IC sao? Đừng giấu nghề nữa. Tung hết ra xem nào. Thiên phú của tôi đã phát huy từ lâu rồi. Chỉ là cậu không nhận ra thôi. Vẫn còn cứng miệng. Cái gì? Rõ ràng sức mạnh, thể chất và nhanh nhẹn đều thua kém ta. Vậy mà cứ giả thần giả quỷ, hư trương thanh thế. Nói cho cậu biết, trước sức mạnh tuyệt đối, trước mánh khóe của cậu. Đây là thông báo, nhận bắp tiêu cực, sợ ánh sáng sợ nước, thân nhiệt bất thường, tư duy chậm chạp, hành động chậm chạp, tiêu hao thể lực tăng. Chuyện gì thế này? Thể chất của cậu thật không tệ. Lâu như vậy virus mới phát tác. Mắc nhiều bệnh như vậy, cảm giác thế nào? Đồ tiểu nhân bị ổi. Hèn hạ. Tôi đã nói từ sớm là năng lực của tôi không tầm thường rồi. Tiếc là cậu không tin. Hy vọng sau khi hấp thụ cậu, lợi ích thu được sẽ không làm tôi thất vọng. Hệ thống thông báo đã hấp thụ người tiến hóa. Virus hắc quang hoàn thành thức tỉnh sơ bộ. Thuộc tính cung cấp tăng mạnh và trở thành thuộc tính cơ bản của bản thể virus quân vương. Hệ thống thông báo năng lực nuốt chửng của hắc quang tiến hóa. Có thể chọn xem một phần ký ức của mục tiêu bị nuốt chửng. xác suất xác nhận được kỹ năng bất kỳ mà đối phương đã nắm vững. Thuộc tính cộng thêm từ virus hắc quang, tôi chủ động sử dụng để nhận được, đã biến thành cộng dồn vào thuộc tính cơ bản. Đây đúng là lợi ích cực lớn. Xem thuộc tính cung cấp, tăng bao nhiêu nào? Trước đây là sức mạnh nhanh nhẹn thể chất tăng 30, tinh thần 20, khả năng hồi phục 100%. Đúng là tăng mạnh thật. Mỗi mục đều tăng 20 điểm, hơn nữa đều đã cộng vào thuộc tính cơ bản của mình. Xem ra, trước tận thế không thể tùy tiện chơi đùa được nữa rồi. Người thường có thuộc tính cơ bản dưới 5. Đối với mình bây giờ, quá mong manh. Trang bị, bản vẽ và vật phẩm tiêu hao, gã này vận may cũng không tệ. Hắn chắc chắn đã giết qua zombie biến dị. Nếu không thì không thể có thuộc tính vượt trội hơn mình và đống trang bị này. Lại là bản vẽ chế tạo cấp C. Chỉ số may mắn của gã này chắc chắn không thấp. Nhưng những thứ này bây giờ đều là của mình rồi. Từ ngày quay về quá khứ đến giờ, thiên phú của mình từ em đã tăng lên 3 AC. Lời đồn về 3 chuyện kỳ lạ cũng giúp mình thu hoạch không ít. Đồng thời, mình còn thu phục được thành chủ tương lai của Giang Thành, Tống Từ Quỳnh. Ngày cuối cùng cũng về rồi. Chủ nhân, mời lên xe. Với thực lực hiện tại của mình, việc tốn sức đi tìm những con quái vật xuất hiện lẻ tẻ trước thí luyện đã có chút không đáng. Mấy ngày cuối cùng trước khi giáng lâm, cứ cố gắng sắp xếp và chuẩn bị cho sự phát triển sau khi giáng lâm thôi. Đêm thật yên tĩnh. Ai mà ngờ được, thí luyện sắp giáng lâm rồi. Vào đi. Chủ nhân, may mắn không làm nhục mệnh. Những việc ngài giao, chúng tôi đều hoàn thành kịp thời. Địa hình khu vực được khoanh vùng, lấy khu biệt thự trên đỉnh núi làm trung tâm, và các tài liệu về số lượng dân cư đã được xác nhận không sai sót. Sau khi tận thế giáng lâm, chúng ta có thể tiến hành dọn dẹp ngay lập tức, hoàn thành việc kiểm soát và chiếm lĩnh toàn diện. Việc thu mua vật tư đã gần xong, danh sách đã được tổng hợp và gửi cho ngài rồi. Những sắp xếp ban đầu này, ba chúng tôi đều đã xác nhận chéo với nhau. Thời gian sắp đến rồi. Ngài còn gì dặn dò không? Không còn. Làm tốt lắm. Tài liệu cứ để trên bàn là được. Còn 10 phút nữa là thí luyện giáng lâm. Đừng vì lợi thế đi trước một bước và thiên phú hiếm có mà tự mãn. Giữ bình tĩnh. Nguy hiểm mà thí luyện mang lại là điều các người hoàn toàn không thể tưởng tượng nổi. Tôi không hy vọng 10 phút sau, trong nhóm có bất kỳ ai biến mất.